chìm trong bóng đêm tội lỗi. Con người lầm lũi đi vào trong bóng tối. Chúa Giêsu đã đến trần gian để cứu vớt kẻ có tội, và Ngài đem ánh sáng tình yêu của Ngài chiếu rọi khắp thế gian. Chúng ta là những con dân Chúa, hãy thắp lên ngọn đuốc chiếu sáng cho thế gian. Mẹ em ơi! Lửa đêm, lửa cháy, ta đốt to cho trời sáng, ta đốt to cho về màn thù cháy, lửa hồng bập bùng cháy, lửa cháy cao cao ngút trời, lửa cho toàn thế giới, lửa trói sáng trong đêm người, lửa hồng bập bùng cháy, lửa hồng bập bùng cháy, lửa cháy cao ngút trời, lửa gió cho toàn thế giới, lửa trói sáng trong đêm người, lửa hồng bập bùng cháy, lửa hồng bập bùng cháy, lửa cháy cao ngút trời, lửa gió cho toàn thế giới, lửa sáng trong đêm người, lửa hồng bập bùng cháy, lửa hồng bập bùng cháy, lửa cháy cao ngút trời, lửa soi cho toàn thế giới, lửa ngời sáng trong đêm người. One more time. Nghĩa rồi.